Bạn đã bao giờ rơi vào cảnh này chưa? Bạn nằm xuống giường với ý định rất nghiêm túc rằng hôm nay mình sẽ ngủ sớm, nhưng rồi lại vô thức mở điện thoại, xem thêm một vài video, kéo thêm vài phút. Và khi nhận ra, đồng hồ đã nhảy sang 2 giờ, 3 giờ sáng. Lúc đó bạn tắt máy trong sự hoảng hốt, nhắm mắt ngủ vội chỉ được vài tiếng, và sáng hôm sau tỉnh dậy với đôi mắt đỏ, đầu óc nặng như đá. Và rồi, như mọi ngày, bạn lại tự an ủi bản thân bằng một câu quen thuộc: tối nay mình sẽ ngủ sớm hơn. Nhưng tối nay hiếm khi trở thành sự thật. Chu kỳ đó lặp đi lặp lại như một cái vòng vô hình mà rất nhiều người trong chúng ta đang mắc kẹt. Trong khi đó, ngoài kia có những người mà bạn nhìn vào và thấy họ dường như siêu nhân hơn mình. Họ ngủ ít nhưng lại tỉnh táo cả ngày. Họ chia sẻ rằng chỉ ngủ 5-6 tiếng nhưng vẫn tràn đầy năng lượng, sáng tạo, làm việc liên tục mà không cảm thấy kiệt sức. Điều đó khiến bạn tự hỏi, tại sao họ làm được còn mình thì không? Bí mật nằm ở đâu? Câu trả lời mà ngày hôm nay tôi muốn nói chính là khái niệm gọi là ngủ hiệu suất cao. Đây không phải một thuật ngữ y khoa chính thức, cũng không phải một phương pháp hack não hay mẹo phi khoa học. Nó chỉ đơn giản là cách chúng ta hiểu đúng về giấc ngủ, hiểu sâu hơn về cách não bộ và cơ thể thực sự phục hồi, để từ đó tối ưu chất lượng giấc ngủ, chứ không chỉ chăm chăm vào số giờ ngủ như trước đây. Trong nhiều năm qua, khoa học về giấc ngủ đã tiến bộ rất nhiều. Các nghiên cứu và nhiều tạp chí khoa học lớn đều cho thấy một điều: chất lượng giấc ngủ ảnh hưởng trực tiếp đến sự tỉnh táo, khả năng ghi nhớ, cảm xúc, hệ miễn dịch và cả năng lượng hàng ngày. Điều quan trọng hơn nữa là thời lượng ngủ và chất lượng ngủ không phải lúc nào cũng song hành. Có những người ngủ 8 đến 9 tiếng nhưng vẫn uể oải cả ngày, trong khi có người chỉ ngủ 6 tiếng nhưng lại tỉnh táo, tràn đầy năng lượng và hiệu quả hơn. Tuy nhiên, chỉ một tỷ lệ rất nhỏ người có thể ngủ ít tự nhiên do đặc điểm gen, còn đa số vẫn cần 7 đến 9 giờ. Sự khác biệt không nằm ở số giờ mà nằm ở cách họ ngủ. Giấc ngủ của chúng ta diễn ra trong nhiều chu kỳ. Mỗi chu kỳ bao gồm ngủ nhẹ, ngủ sâu và REM, giai đoạn não xử lý ký ức và sáng tạo. Thông thường, người ta hay nhắc đến con số 90 phút cho một chu kỳ. Nhưng trên thực tế, khoa học chỉ ra rằng chu kỳ này không cố định. Nó dao động từ 70 đến 110 phút tùy từng người, tùy tuổi, tùy lối sống. Điều quan trọng chính là hiểu rằng khi chúng ta thức dậy vào cuối một chu kỳ, cơ thể sẽ tỉnh táo hơn rất nhiều. Còn nếu tỉnh dậy giữa chừng, đặc biệt là giữa ngủ sâu, cơ thể sẽ rơi vào cảm giác lờ đờ, trạng thái mà ai cũng từng trải qua. Ngủ hiệu suất cao không bắt bạn phải cắt giảm thời gian ngủ. Nó không nói rằng bạn chỉ cần ngủ ít là đủ. Ngược lại, nó nhấn mạnh rằng bạn cần tối ưu từng phút trong giấc ngủ để cơ thể và não bộ phục hồi đúng cách. Khi bạn ngủ với chất lượng tốt hơn, bạn sẽ cảm giác đủ hơn, tỉnh táo hơn, tràn đầy năng lượng hơn, dù thời gian ngủ của bạn không hề tăng. Đây là lý do nhiều vận động viên, nhiều người làm việc cường độ cao và nhiều người thành công áp dụng các quy tắc rất khoa học để giấc ngủ của họ đạt hiệu suất tối đa. Để đạt được điều đó, khoa học đã xác định một hệ thống những yếu tố quan trọng nhất. Và điều thú vị là hầu hết chúng đều vô cùng đơn giản, ai cũng có thể áp dụng ngay lập tức mà không cần công cụ hay thiết bị đắt tiền. 1. Ngủ đúng giờ, dậy đúng giờ. Đây có thể coi là dòng lệnh gốc của đồng hồ sinh học. Những người có giờ giấc ngủ nhất quán, tức là đi ngủ và thức dậy vào cùng một thời điểm mỗi ngày, có giấc ngủ sâu tốt hơn, tỉnh táo cao hơn và khả năng tập trung bền hơn suốt cả ngày. Ngay cả những người ngủ 7 tiếng đều đặn vẫn khỏe khoắn, hơn người ngủ 8 tiếng nhưng giờ giấc rối loạn. Lý do là melatonin, hormone gây buồn ngủ, phụ thuộc rất lớn vào thời điểm. Khi lịch ngủ bị xáo trộn, cơ thể bị lẫn lộn, dẫn đến việc bạn lên giường nhưng mãi không ngủ được hoặc ngủ nhưng không sâu. Do đó, bước quan trọng nhất của ngủ hiệu suất cao chính là thiết lập một thời điểm ngủ cố định và giữ nó như một thói quen không thay đổi kể cả cuối tuần. 2. Hiểu và tối ưu chu kỳ ngủ thay vì đếm số giờ. Rất nhiều người luôn nghĩ rằng 8 tiếng là con số chuẩn, nhưng khoa học hiện nay cho thấy sự khác biệt cá nhân rất lớn. Có người ngủ 6 tiếng rưỡi là ổn, có người cần 7 tiếng rưỡi. Điều quan trọng không phải ngủ đúng một con số, mà là ngủ chọn chu kỳ. Ngủ hiệu suất cao không yêu cầu bạn tính toán chính xác chu kỳ 90 phút. Thay vào đó, nó hướng bạn đến các mức thời gian trung bình như 6 tiếng, 7 tiếng rưỡi hoặc 9 tiếng, những mốc gần với 4, 5 hoặc 6 chu kỳ. Đây chỉ là mốc tham khảo. Mỗi người vẫn cần tự quan sát để tìm thời điểm tỉnh táo tự nhiên. Chỉ cần bạn cố gắng duy trì một lịch ngủ ổn định, cơ thể sẽ tự điều chỉnh để hoàn thành chọn chu kỳ. 3. Hạ hệ thần kinh xuống trước khi ngủ. Nhiều nghiên cứu chỉ ra rằng não bộ cần một thời gian để chuyển từ trạng thái tỉnh táo sang trạng thái sẵn sàng ngủ. Thời gian đó thường là 30 đến 60 phút. Nếu bạn đột ngột tắt điện thoại và cố ép bản thân ngủ, não vẫn còn hoạt động ở mức độ cao, khiến việc vào giấc khó khăn hơn. Trong 60 phút trước khi ngủ,
Khoa học khuyến khích bạn thực hiện các hoạt động giúp làm dịu hệ thần kinh, tắt hoặc hạn chế ánh sáng xanh từ điện thoại, laptop, dùng ánh sáng vàng hoặc ánh sáng mờ, đọc sách nhẹ, thở sâu hoặc thiền, viết ra những việc khiến bạn lo nghĩ trong ngày để giải phóng não. Điều này giúp não chuyển sang trạng thái alpha, trạng thái thư giãn tự nhiên trước khi ngủ, từ đó giấc ngủ trở nên sâu hơn và ổn định hơn. 4. Tiếp xúc ánh sáng buổi sáng. Cơ thể con người có một cơ chế rất thông minh. Khi mắt tiếp xúc ánh sáng mặt trời vào buổi sáng, melatonin, hormone gây buồn ngủ, sẽ tự động bị ức chế. Đồng thời, serotonin, hormone giúp tỉnh táo và cân bằng cảm xúc, được sản xuất nhiều hơn. Chỉ cần khoảng 5 đến 10 phút tiếp xúc ánh sáng tự nhiên vào buổi sáng, không nhìn trực tiếp vào mặt trời, là đủ để đồng hồ sinh học được cài đặt lại. Điều này giúp bạn thức dậy nhanh hơn, tỉnh táo lâu hơn trong ngày và quan trọng nhất, giúp bạn buồn ngủ đúng giờ vào buổi tối. Nhiều người nghĩ rằng nên tránh nắng, nhưng nắng buổi sáng chính là bộ khởi động tự nhiên mạnh mẽ nhất để duy trì nhịp ngủ, thức. 5. Vận động nhẹ sau khi thức dậy. Cơ thể khi vừa tỉnh dậy thường rơi vào một trạng thái gọi là sleep inertia, cảm giác mơ hồ, uể oải, chưa sẵn sàng vận động. Ngay cả vận động nhẹ, chỉ cần 2 đến 3 phút là đủ để kích hoạt dopamine và noradrenaline, hai chất dẫn truyền thần kinh làm tăng sự tỉnh táo. Bạn không cần tập luyện nặng, chỉ cần chống đẩy nhẹ, đi lại quanh phòng, vươn vai, rửa mặt với nước lạnh. Việc này tạo hiệu ứng bật công tắc, giúp cơ thể rời khỏi trạng thái nửa tỉnh nửa mơ, những nâng cấp dành cho người muốn tối ưu thêm. Khi đã làm tốt 5 yếu tố trên, bạn có thể áp dụng thêm vài mẹo nâng cao mà các vận động viên và người có lịch sinh hoạt bận rộn thường dùng. Kiểm soát caffeine. Cơ thể mỗi người xử lý caffeine với tốc độ khác nhau. Nhưng nhìn chung, caffeine tồn tại trong cơ thể từ 6 đến 8 giờ. Vì vậy, uống cà phê vào chiều muộn hoặc tối có thể khiến giấc ngủ bị ảnh hưởng dù bạn không cảm nhận thấy. An toàn nhất là hạn chế caffeine sau 2 đến 3 giờ chiều. Tối ưu phòng ngủ. Những yếu tố giúp ngủ sâu hơn bao gồm nhiệt độ 18 đến 20 độ C, phòng tối hoàn toàn hoặc dùng bịt mắt, giảm tiếng ồn hoặc dùng white noise. Môi trường lý tưởng giúp cơ thể tự động đi vào giấc ngủ sâu dễ dàng hơn. Magnesium hoặc thảo mộc thư giãn. Một số nghiên cứu cho thấy magnesium glycinate hoặc trà thảo mộc có thể giúp thư giãn nhẹ nhàng, hỗ trợ giấc ngủ. Đây chỉ là biện pháp hỗ trợ, hiệu quả tùy cơ địa, không thay thế điều trị y khoa. Ghi nhật ký buổi tối. Không phải để thay đổi sóng não như nhiều video nói, mà để bạn giải tỏa những thứ khiến đầu óc bận rộn. Khi tâm trí nhẹ đi, cơ thể dễ bước vào giấc ngủ sâu hơn. Có người nghĩ rằng người thành công là người ngủ ít. Nhưng đó là quan niệm sai lầm. Sự thật là người thành công không ngủ ít. Họ tối ưu giấc ngủ để đạt hiệu suất cao hơn. Họ hiểu rằng giấc ngủ là nền tảng của năng lượng, của sáng tạo, của sự tập trung. Ngủ hiệu suất cao là khi bạn thức dậy cảm thấy sảng khoái, dù bạn ngủ 6 tiếng hay 7 tiếng. Ngủ hiệu suất cao là khi bạn cảm thấy có thể làm việc cả ngày mà không gặp tình trạng sụt năng lượng. Những điều trên được rút ra từ các nghiên cứu uy tín, nhưng không phải hướng dẫn điều trị hay chẩn đoán y khoa. Đây là những thói quen an toàn, lành mạnh mà hầu hết mọi người đều có thể áp dụng. Nếu bạn có bệnh lý liên quan đến giấc ngủ, bạn vẫn nên tham khảo ý kiến chuyên môn. Nếu những kiến thức mình chia sẻ giúp bạn hiểu cơ thể mình tốt hơn, hãy nhấn đăng ký kênh để không bỏ lỡ bất kỳ video nào. Mỗi tuần mình sẽ gửi đến bạn những nội dung khoa học, dễ hiểu và đáng tin cậy để bạn sống khỏe hơn từng ngày.